Mến chào tất cả các bác nhé. Các bác thân mến, hiện nay cái mô hình trồng dâu nuôi tằm được bà con nông dân chúng ta hết sức quan tâm. Đặc biệt là trong cái quá trình mùa mưa này, cái việc chăm sóc cây dâu là cỏ lên khá nhiều. Và đây là một vấn đề rất khó khăn cho bà con nông dân của chúng ta. Thì hôm vừa rồi có một bác có trao đổi với em là quá trình chăm sóc cây dâu, chúng ta phun thuốc cỏ cháy thì có ảnh hưởng gì đến cái con tằm không? Thì hôm nay em cũng chia sẻ cái kinh nghiệm của bản thân em trong quá trình làm cỏ và phun thuốc cỏ như thế nào để cho nó phù hợp, để nó không ảnh hưởng đến con tằm. Em xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Hiện nay đang bắt đầu vào mùa mưa các bác nhé. Nên là đối với người trồng dâu nuôi tằm là ám ảnh nhất là cái việc cỏ lên rất nhiều. Nếu chúng ta làm thủ công thì tốn khá nhiều cái công lao động. Nên là trong quá trình nuôi, bản thân em sử dụng một số cái loại thuốc cỏ các bác nhé. Thuốc cỏ để em phun. Đây toàn bộ khu vực này cỏ em phun hiện nay đã đang chết các bác nhé. Kể cả cỏ thải lài. Đây cỏ thải lài cũng đang chết khá nhiều. Trước kia trên vườn của em cái cỏ thải lài mọc rất nhiều. Và từ khi em sử dụng cái loại thuốc cỏ này là cái thải lài gần như không còn các bác, còn rất ít. Thì trên cái vườn dâu của chúng ta, cây dâu thì cái con tằm chúng ta nuôi nó rất nhạy cảm với các cái loại thuốc bảo vệ thực vật. Nên là quá trình trồng và phun thuốc thì các bác nên sử dụng một số cái loại thuốc cháy các bác nhé. Chúng ta tránh không sử dụng thuốc lưu dẫn. Vì khi chúng ta phun lưu dẫn nó sẽ tiếp xúc vào cái lá dâu, nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái chất lượng lá dâu, và rất dễ con tằm của chúng ta cho ăn rất dễ bị ngộ độc thuốc các bạn. Nên quá trình phun thuốc thì em sử dụng một số cái loại thuốc cháy, nó sẽ hạn chế cái việc lưu dẫn cái hàm lượng chất độc lên trên cây dâu. Quá trình phun thì em sử dụng cái chùp các bác nhé. Nên chúng ta sử dụng bình điện thì lên sử dụng các cái vòi có chùp, và chúng ta phun, chúng ta để hết sức nhỏ thôi. Chúng ta tránh trường hợp chúng ta phun sử dụng bình mạnh quá, nó sẽ bay lên làm cháy các cái lá dâu của chúng ta. Và chúng ta chụp phun sát xuống dưới. Thường thì em sẽ chụp và phun bằng cái ngọn cỏ các bác nhé. Khi phun là em chỉ lia bên trên ngọn cỏ này, hạn chế tối đa cái việc cái thuốc nó bay lên trên lá dâu. Còn đối với các cây dâu này, khi đây các bác, một số lá nó bị dính thuốc đây, thì đối với thuốc cháy nó dính vào cái lá nào, cái lá đấy sẽ cháy các bác nhé. Sau này chúng ta thu hoạch thì chúng ta sẽ cắt ở cái phần bên trên của thuốc. Còn ở bên dưới này nó dính thuốc thì những cái lá này nó sẽ cháy và nó rụng đi. Nên sau này chúng ta cho tằm ăn cũng không lo ngại cái vấn đề cho ăn vào dính vào thuốc các bạn. Thì thông thường thì đối với cây dâu của chúng ta khi nó lên tốt rồi, đây như cái vườn bên kia của em các bác, vườn bên kia của em hiện nay cây dâu đang được nuôi rồi các bác nhé. Khi cây dâu nó tốt rồi thì ở bên dưới nó sẽ rất ít cỏ. Khi cây dâu nó cớm thì cỏ nó sẽ không mọc được. Nên khi dâu tốt này thì thường chúng ta sẽ không phải làm cỏ các bác nhé. Và hiện nay sau khi em phun thì bên dưới rất ít cỏ các bác. Các cái đầu luống là còn sót một số cây đây. Còn bên trong này khá sạch sẽ. Thì thông thường thì sau khi cắt xong thì chúng ta sẽ phun một lượt thuốc. Sau khi cắt xong là các cây cỏ ở bên luống dâu của chúng ta nó sẽ lộ ra các bác nhé. Thì em sẽ phun một lượt thuốc. Và sau một thời gian cây dâu nó lên cao khoảng 40 đến 50 cm thì cái lớp cỏ tiếp theo nó sẽ mọc ở bên dưới. Thì em sẽ tiếp tục phun lần thứ hai. Thường thì cái thuốc cỏ này em phun cứ khoảng sau một tuần thì các cái lá nó sẽ bị dính thuốc vào, nó sẽ rụng hết các bác. Nên là quá trình sau một tuần là chúng ta có thể cắt dâu cho tằm ăn được, không lo ngại cái vấn đề bị ngộ độc đâu các bác. Đây một số luống vừa rồi cỏ nó vẫn lên khá tốt các bác. Nên là em phun
gần như em đều phải phun đụng vào cái cây dâu hết. Tuy nhiên cái phần lá gốc ở bên dưới thường thì quá trình nuôi chúng ta sẽ không cắt cho tàm ăn, và chúng ta sẽ cắt từ cái khu vực cái vết cắt này, chúng ta sẽ cắt từ đây lên thôi. Còn bên dưới có những cái lá bên dưới này thì nó già nó cũng sẽ rụng đi các bác. Thì thông thường đối với mùa mưa này cỏ nó lên rất nhanh các bác. Thì mỗi lần thu xong thường thì em phun khoảng 2 lần. Một lần phun ngay sau khi thu hoạch. Quá trình phun các bác cũng nên tránh phun gần những cái vườn, các cái đoạn mà chúng ta đang cắt. Chúng ta phun và cắt cho tàm ăn ngay. Thì đôi khi cái thuốc của chúng ta nó bay lên lá, chúng ta không kiểm soát được. Thì quá trình cho ăn vô tình cũng dễ bị ngộ độc. Đây cái vườn bên này của em vừa rồi cây dâu khá to rồi các bác, khá cao rồi. Tuy nhiên là cũng nó nhiều cỏ nên em cũng vẫn phun vào các bác nhé. Hiện nay cỏ bên dưới đã chết rồi. Và một lớp cái lá gốc là bị dính thuốc, hiện nay cũng đang đỏ. Đối với vườn dâu của chúng ta thì chúng ta quá trình trồng nó càng dày dặn thì nó càng ít cỏ các bạn. Còn đối với vườn dâu trồng mà thưa thì cỏ lên rất nhanh. Và đặc biệt là một số bác trồng cái diện tích lớn từ 3 đến 5 hecta. Nếu mà chúng ta đi sạc cỏ hoặc là thuê công sạc cỏ thì cái chi phí nó khá lớn. Cái thuốc cỏ cháy thì hiện nay em dùng cái loại thuốc khai hoang Q7 hoặc Q10 các bác nhé. Đối với cỏ nhỏ thì em dùng Q7. Còn đối với cỏ tốt hơn, già hơn thì em dùng Q10. Mà em phun hầu như là nó đều chết tận gốc các bạn. Và cái thuốc này cũng khá rẻ, mua một can 5 lít hiện nay có hơn 200.000 thôi. So với lại cái chi phí công lao động của chúng ta thì nó rẻ hơn rất nhiều. Tuy nhiên là nếu chúng ta có công lao động thì chúng ta làm thủ công được thì sẽ là tốt nhất các bạn. Thì chúng ta sẽ hạn chế tối đa được sử dụng cái thuốc. Tuy nhiên thì theo cái kinh nghiệm của bản thân em, một thời gian nuôi khá lâu rồi, nhà em thì không có nhiều lao động các bác, chỉ có mình bà xã nhà em nuôi thôi. Em thì chủ yếu là đi công tác và về phụ và ra xã một phần nào thôi, nên là cỏ là em chủ yếu sử dụng bằng thuốc diệt cỏ hết các bạn. Thì vừa rồi có một bác cũng có hỏi em là bác ấy trồng được cái vườn dâu hiện nay lên được khoảng 20 cm rồi, thì phun thuốc cỏ cháy có ảnh hưởng gì không? Cái này thì cũng tùy thuộc vào người phun nữa các bác nhé. Như bác phun làm sao mà nếu mà cỏ nó nhỏ ấy, thì bác phun không bị chùm hết lên ngọn của cây dâu là không ảnh hưởng gì cả. Nó dính vào cái lá nào thì nó cháy cái lá đấy thôi. Tuy nhiên thường thì dâu còn nhỏ vậy thì chúng ta nên đi làm cỏ các bác nhé. Chúng ta nên làm thủ công. Tại vì khi chúng ta trồng được cây dâu lên được 20 cm, nghĩa là còn nhiều cây mới đang lên. Thậm chí có những cây giờ hiện nay mới đang nhú thôi. Thì chúng ta phun chùm lên thì nó sẽ ảnh hưởng, có thể là dẫn đến chết cái cây dâu của chúng ta, là rất lãng phí. Chết rồi sau này cái vườn dâu nó lên thưa thì chúng ta thu cái năng suất đạt sẽ không cao. Thường thì chúng ta nên sử dụng thuốc cỏ ở cái giai đoạn cây dâu của chúng ta nó đã lớn rồi. Thì chúng ta phun, chúng ta hạn chế được cái thuốc nó bay vào ngọn của cây dâu, thì nó không ảnh hưởng đến cây dâu các bác nhé. Còn tuy nhiên thì phun thuốc cỏ cháy này thì nó không bị ngộ độc các bác ạ. Chúng ta nuôi tằm không bị ngộ độc nên là các bác cứ yên tâm. Quá trình sử dụng chúng ta phun cho nó khéo, hạn chế tối đa cái việc để cái thuốc nó bay vào cái ngọn và lên trên lá dâu là được các bác nhé. Đặc biệt là chúng ta cũng tránh không phun ở những cái khu vực nó gần với cái vườn dâu chúng ta đang thu hoạch. Vì cái
Khi cái thuốc của chúng ta nó bay vào cái cây dâu ấy thì nó sẽ ảnh hưởng đến các cái lá dâu, và chúng ta cho tằm ăn thì nó cũng không đảm bảo được. Và khi phun thuốc thì em thường chọn những cái thời điểm mà ít gió các bác ạ. Đặc biệt là buổi sáng ra ở chỗ em nó rất ít gió, và em phun bằng cái bình điện và em phun nhỏ hết cỡ, chỉ yếu là một lớp sương rất mỏng thôi để chúng ta phủ đều lên các cái cây cỏ là được, là nó sẽ chết hết. Trường hợp một số cây dâu của chúng ta bị quá trình phun nó bị vãi thuốc, hoặc là nó bị bay một số cái thuốc lên cái lá cây dâu ở trên cao, thì quá trình cho ăn em cũng thử nghiệm rồi các bác ạ, là cứ yên tâm, nó không bị ngộ độc đâu. Đặc biệt là các cái lá như thế này, cái lá này mà khi bị thuốc nó rỏ vào nó sẽ bị các cái đốm cháy. Các cái phần này em đã từng cho ăn rồi, và em thử nghiệm rồi thì đảm bảo là con tằm của chúng ta nó ăn nó cũng không bị ngộ độc. Tuy nhiên là khi các cái đốm cháy này chúng ta phải để đủ cái thời gian, thường thì khoảng 1 tuần đến 10 ngày trở ra, thì chúng ta cho ăn thì nó không bị ảnh hưởng đến con tằm các bác nhé. Còn ở cái thời điểm chúng ta mới phun mà nó dính lên lá dâu chúng ta cho ăn thì chắc chắn nó sẽ bị ngộ độc. Tại vì đối với cái thuốc cỏ của chúng ta nó có hàm lượng độc cũng khá cao. Tuy nhiên thì đối với thuốc cháy thì nó cũng nhanh hết các bạn. Cái khu vực nó cháy hết rồi thì nó cũng nhanh hết cái lượng độc đấy. Nên là quá trình nuôi chúng ta cho ăn là các bác cứ yên tâm là sẽ không ảnh hưởng gì đến con tằm đâu. Và trên thị trường hiện nay thì đối với các cái loại thuốc cháy nó giá thành nó cũng khá rẻ các bác. Thường thì ở đây em trồng khoảng 5 đến 6 sào các bác. Mỗi lần em phun hết rất ít thuốc, và chúng ta mua một can 5 lít về là dùng được khá lâu. Nên là cái chi phí cho cái việc làm cỏ thì nó rất nhanh và nó ít tốn kém các bác. Và quá trình chúng ta phun thuốc cỏ thì có một cái lợi nữa là cỏ nó lâu lên hơn các bạn. Thường thì chúng ta làm thủ công, chúng ta đi sạc cỏ thì chỉ một trận mưa thôi là cái lớp cỏ mới nó sẽ lên dày đặc, và chúng ta thường xuyên phải đi làm, nó tốn khá nhiều công sức của chúng ta. Nên em dùng thuốc cỏ thì thường thì sau khi một đợt thu hoạch em chỉ phun 1 đến 2 lần, thì thuộc vào cái mức độ cỏ nó lên. Và khi cây dâu lên tốt rồi thì cỏ nó không mọc được nữa. Nên là chi phí nó khá thấp, và chúng ta không mất nhiều cái công để chăm sóc làm cỏ cái vườn dâu. Thì có nhiều cái thời gian để chúng ta chăm sóc cái chuồng tằm của chúng ta và làm những cái việc khác. Như vậy là hôm nay em qua cái vườn dâu và chia sẻ với các bác cái kinh nghiệm của bản thân em về cái cách sử dụng thuốc diệt cỏ đối với vườn dâu của chúng ta, và chia sẻ cái kinh nghiệm trong quá trình sử dụng thuốc diệt cỏ có ảnh hưởng đến cái con tằm hay không. Cũng như một số bác đã quan tâm và comment ở trên video của em. Em chia sẻ để các bác tham khảo nhé. Em cũng xin dừng video ở đây. Em xin chào tạm biệt tất cả các bác nhé. Hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em. Em cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi.